Cảm ơn vì con dao của cậu đã giết heo thì làm cho tử tế. Đừng để nhà họ Kiều chúng ta mất mặt, không thì tôi chẳng chịu nổi đâu. Giang Cảnh Phỉ cười một tiếng, cầm con dao lật qua lật lại. Thích me không rời tay, có con dao tốt này. Giang Cảnh đi làm nhẹ nhàng hơn hẳn. Dân ở lò mổ giờ thân thiết với anh hơn nhiều. Đặc biệt là Trương Tiểu Bác, được phân cùng nhóm với Giang Cảnh. Linh Mất đã để ý ngay Giang Cảnh, đổi dao mới. Đây đồ quý giá. Giá không rẻ đâu. Cậu Giang, cậu lấy đâu ra vậy? Người nhà tặng. Cha, đúng là chịu chơi thật. Con dao tốt này đáng giá cả con heo đấy. Giang Cảnh không khỏi ngạc nhiên. Dù biết con dao này tốt, nhưng không ngờ lại đáng giá cả con heo. Kiều Vũ Hiên không lẽ vì con dao này mà tiêu hết lương luôn chứ? Anh cúi đầu nhìn con dao, lòng thấy xúc động. Cùng lúc đó, ở bên kia, Tưởng Ước cuối cùng cũng xong nhiệm vụ lần này. Về nhà, anh bước từ ngoài vào. Việc đầu tiên là nhìn quanh một lượt. Mấy ngày nay Cảnh và Niệm Niệm có về không? Nhưng tiếng nói quen thuộc vẫn không nghe thấy. Trong bếp, Ôn Tuyết đang nhào bột. Vì Giang Cảnh vừa đi, mọi việc nhà đổ dồn lên vai Lý Tố Cầm. Bà ấy đã ngoài 50. Trong lòng khó tránh bực bội. Thế là chẳng mấy ngày, bà kéo Ôn Tuyết vào bếp, bắt đầu sai bảo. Con bé này, sao đến nhào bột cũng không biết? Bột này cứng rồi, không thấy sao? Để một lát sẽ mềm thôi. Anh Tưởng thích ăn bánh bao tôi làm. Chú Tưởng cũng khen tôi làm tốt. Thấy họ thích ăn, tôi cứ làm theo cách của mình. Cô là người ngoài, tạm ở nhà tôi vài ngày. Mà dám nói, hiểu khẩu vị của con trai và chồng tôi hơn. Cô không ngại ngùng sao? Tôi là khách. Anh Tưởng và chú Tưởng đối xử tốt với tôi. Khen tôi làm tốt, đó là vì lịch sự. Có gì mà ngại. Ôn Tuyết miệng lưỡi sắc sảo, nói chuyện nhẹ nhàng mà đánh thép. Lý Tố Cầm vốn chỉ quen la lối. Đối mặt người khác thì được, nhưng gặp Ôn Tuyết, như đấm vào bông, chẳng làm gì được. Suýt nữa tự làm mình tức chết. Ôn Tuyết lại chẳng để tâm. Đang định thừa thắng xông lên chọc tức bà thêm, thì nghe tiếng bước chân trầm ổn từ ngoài vọng vào. Ôn Tuyết lập tức đổi mặt, nở nụ cười trên môi. Anh Tưởng, anh về rồi. Tưởng Ước từ ngoài bước vào, ánh mắt lạnh lùng quét qua căn phòng. Lý Tố Cầm bị anh nhìn mà hơi chột dạ, sợ Tưởng Ước biết mình lúc anh không ở nhà. Cố ý sai bảo Ôn Tuyết. Anh Tưởng, anh không đi tìm chị dâu sao? Chị ấy về cùng anh không? Sẽ về. Tưởng Ước cau mày thật chặt. Hai người bên cạnh sao không hiểu ý. Rõ ràng là không về mà. Chi bằng ly hôn cho xong. Ánh mắt lạnh lùng của Tưởng Ước dừng trên người Lý Tố Cầm. Thấy Lý Tố Cầm có vẻ không chịu nổi, đầu óc căng thẳng, anh mới thu ánh mắt lại. Anh xoay người định ra ngoài, đột nhiên liếc thấy trên cổ tay Ôn Tuyết có chiếc vòng. Sao cái này lại ở chỗ cô? Không phải anh tặng tôi sao? Đặt trên bàn trong phòng. Trên hộp còn vết máu nữa. Tháo ra đi, cái này không phải cho cô. Chắc là nhầm rồi. Nói xong anh không ngoảnh lại, xoay người về phòng mình, lấy một hộp khác trên bàn mang ra, đưa cho Ôn Tuyết. Cái này là của Lục Hải Xuyên gửi cô. Người đàn ông thay chiến hữu đã khuất chuyển di vật, nhưng người phụ nữ lại lén đeo chiếc vòng anh chuẩn bị cho vợ. Người đàn ông vốn yêu thương Thanh Mai đổi lòng. Niệm Niệm, bố con là người thế nào? Là người hay là mẹ buồn? Mỗi lần mẹ buồn đều vì bố. Bố làm mẹ buồn thế nào? Bố cả năm không về nhà. Mẹ không gặp được bố. Niệm Niệm cũng không thấy bố. Kiều Vũ Hiên cau mày. Một năm không về nhà đúng là hơi lâu. Nhưng anh cũng là quân nhân, hiểu rằng một khi có nhiệm vụ, mất tích vài tháng là chuyện thường. Thế Niệm Niệm cũng không thích bố sao? Mẹ không thích, thì Niệm Niệm cũng không thích. Mẹ bảo sau này sẽ tìm cho con một bố mới. Bố này không cần nữa. Kiều Vũ Hiên khóe miệng giật giật. Tìm bố mới. Nghe giống kiểu của Giang Cảnh thật. Mẹ về rồi.
Niệm Niệm biết đọc sách rồi này. Con thích không? Mẹ mua hết cho con. Mẹ ơi, con chỉ cần một quyển thôi. Những cái khác con không cần. Niệm Niệm chỉ cần mẹ khỏe mạnh là đủ. Nuôi con không tốn nhiều tiền đâu. Hôm nay là ngày đầu mẹ đi làm. Mẹ mời mọi người ăn bữa ngon. Giang Cảnh cầm 9 đồng tiền lớn. Chẳng có ý định tiết kiệm chút nào. Từ tiệm sách đi ra, dẫn Kiều Vũ Hiên và Niệm Niệm. Quay đầu bước vào quán cơm quốc doanh bên cạnh. Suýt tưởng cậu thành đại gia rồi. Mới kiếm được 9 đồng, mà đã tiêu thế này. Thì sao chứ? Hôm nay là 9 đồng. Sau này sẽ là vô số lần 9 đồng. Tiền kiếm ra để tiêu, tôi vui là được. Giang Cảnh chẳng khách sáo, gọi cả bàn món Kiều Vũ Hiên và Niệm Niệm thích. Rồi bắt đầu tính toán kế hoạch sau này. Cho Niệm Niệm đi học. Để dành tiền cho Niệm Niệm dùng. Còn phải mua nhà để dọn ra ngoài. Căn phòng kia để dành cho cậu đấy. Không cần phải dọn đi đâu. Gần đây nhà hơi eo hẹp. Nhưng thật ra không thiếu tiền. Cậu cũng đừng lo. Cần gì cứ nói với bố mẹ hay tôi. Cậu đang quan tâm tôi à? Đúng vậy, tôi quan tâm cậu. Nếu cậu thiếu tiền, lương của tôi cũng đủ cho cậu dùng. Cảm ơn, nhưng tôi thích tự dựa vào mình. Không cần mọi người lo. Anh nói vậy. Nhưng vì lời Kiều Vũ Hiên, lòng thấy ấm áp. Bữa cơm này tiêu gần nửa tháng lương. Nhưng anh ăn rất vui. Quyết tâm, sau này có tiền còn đến nữa. Ăn xong, Kiều Vũ Hiên dẫn Giang Cảnh và Niệm Niệm về nhà. Sáng hôm sau, Giang Cảnh vừa ra khỏi cửa, đã thấy Kiều Vũ Hiên đứng ở cửa. Biểu cảm trông lạ lùng. Cậu có phải đang buồn không? Cậu thấy tôi buồn từ đâu ra? Thế sao cậu đứng đây mãi? Ngần người à? Nếu cậu có tâm sự, có thể kể tôi nghe. Miệng tôi kín lắm. Dĩ nhiên, không muốn nói cũng không sao. Tôi thật sự không buồn. Cũng chẳng có tâm sự. Đừng đoán bừa. Giang Cảnh bất đắc dĩ lắc đầu thở dài. Có phần không muốn vạch trần cậu. Còn Kiều Vũ Hiên nhìn anh lúc xanh lúc trắng. Biết chắc hành động của mình bị hiểu lầm. Do dự một lúc, cuối cùng mới đưa cái túi đen trong tay ra trước mặt. Cái gì đây? Cho cậu. Kiều Vũ Hiên nói xong, quay người vào phòng ngủ. Giang Cảnh nhìn chằm chằm cái túi đen. Thần sắc thoáng nghiêm túc. Qua lớp túi đen sờ thấy vật cứng. Như đoán ra điều gì, anh lập tức mở túi ra. Quả nhiên không ngoài dự đoán, bên trong là một con dao giết heo mới.